Hi, xin chào tất cả các bạn. Hôm nay BONNY Handmade sẽ giới thiệu đến các bạn cách làm một chiếc máy bay 3D nha. Bây giờ chúng ta sẽ bắt đầu nhé. Chúng ta sẽ bắt đầu mài ở phần cánh máy bay trước nha các bạn. Chúng ta bắt đầu nhé. Quá chưa nhìn kỹ thì các bạn có thể xem lại ở các video khác nha. Video trước là bên đây có hướng dẫn là may chậm, nên các bạn nào mà chưa theo kịp thì chúng ta có thể xem lại, tìm lại các cái video trước của mình để